Kiếm tiền nghệ thuật thấu hiểu và mượn lực. Có một loại tri thức không nằm trong sách vở. Có một kiểu giàu có không nằm trong tài khoản ngân hàng. Chúng tôi gọi đó là sự khôn ngoan. Và kênh Người Khôn Ngoan được sinh ra không để kể lại những điều ai cũng biết mà để khơi mở những điều ít người chịu nhìn sâu. Tại đây, mỗi video là một cánh cửa dẫn bạn vào một thế giới nơi câu hỏi quan trọng hơn câu trả lời, nơi sự thấu hiểu có giá trị hơn cả thông minh. Bạn có thể đang sống, nhưng chưa chắc đã tỉnh thức. Bạn có thể đang kiếm tiền, nhưng chưa chắc đang hiểu được trò chơi. Video bạn sắp xem không phải là bí kíp làm giàu nhanh, mà là một bản đồ trí tuệ được viết cho những ai dám chơi cuộc chơi lớn hơn bằng tư duy sáng suốt hơn. Đây là một video nhiều tầng lớp nội dung. Nếu bạn chỉ xem nửa chừng, bạn sẽ bỏ lỡ điều đắt giá nhất, thứ thường nằm ở đoạn mà nhiều người vội vàng lướt qua. Nếu bạn thật sự nghiêm túc với sự thay đổi, hãy xem đến cuối. Và nếu bạn thấy một điều gì đó trong video này khiến bạn dừng lại và suy nghĩ, hãy bình luận con số 1 để tôi biết có ai đó ngoài kia cũng đang cùng tôi đi trên con đường này. Hãy nhấn đăng ký kênh, vì mỗi tuần, chúng ta không chỉ xem video, chúng ta đang cùng tỉnh thức. Nếu bạn vẫn đang cố gắng kiếm tiền bằng cách chỉ dùng sức mình, bạn đang chơi một trò chơi quá đơn độc, và bạn sẽ thua. Không phải vì bạn không đủ giỏi, mà vì bạn không hiểu. Kiếm tiền không phải là một cuộc thi sức mạnh, mà là một nghệ thuật mượn lực. Phần 1. Khái niệm mượn cốt lõi của mọi đòn bẩy giàu có. Có một sự thật mà ít ai dạy bạn trên ghế nhà trường. Tất cả những ai thành công vượt bậc, dù là doanh nhân, nghệ sĩ hay học giả, đều biết cách mượn. Nhưng không phải mượn tiền, mượn quyền một cách đơn giản, mà là mượn như một nghệ thuật sống. Từ hàng nghìn năm trước, người xưa đã hiểu điều đó. Lưu Bị không mạnh về quân sự như Quan Vũ, không giỏi mưu kế như Gia Cát Lượng, nhưng ông mượn được lòng người, mượn được lòng trung và trí tuệ của thiên hạ. Và nhờ đó, ông dựng nên cả một đế nghiệp. Thế giới hiện đại không khác. Elon Musk không tự chế tạo tên lửa, Steve Jobs không tự viết mã iOS, Warren Buffett không tự phân tích từng doanh nghiệp. Nhưng họ biết mượn, mượn trí, mượn thời, mượn lực, mượn niềm tin. Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao mình làm việc rất nhiều, rất chăm, nhưng tiền vẫn không dư? Đó không phải vì bạn lười, mà vì bạn đang chơi một cuộc chơi không có đòn bẩy. Bạn dùng duy nhất một nguồn lực, sức mình. Và sức người dù kiên cường đến đâu cũng có giới hạn. Hãy hình dung bạn đang đẩy một chiếc xe leo dốc một mình, rồi có người đi ngang bảo sao bạn không dùng phanh tay để giữ rồi gọi thêm người giúp, hoặc đợi gió thuận. Nhưng bạn trả lời tôi sợ phiền người khác. Câu chuyện nghe quen không? Đó chính là nơi tư duy tự lực tuyệt đối giết chết cơ hội giàu có. Mượn không phải yếu, mà là khôn. Trong văn hóa Á Đông, đặc biệt là Việt Nam, chúng ta hay được dạy rằng phải tự làm, không nên nhờ vả. Việc này tưởng như dạy ta độc lập, nhưng trong bối cảnh kinh tế mới, nó vô tình khiến ta co lại, tách mình khỏi đòn bẩy xã hội. Chúng ta không phải cá nhân riêng lẻ, mà là phần tử trong một hệ sinh thái. Và hệ sinh thái ấy, nếu biết cách vận hành, có thể cung cấp cho bạn mọi thứ bạn cần, miễn là bạn biết cách mượn mà không đánh mất chính mình. Một trong những hình ảnh tôi rất thích là hình ảnh của chiếc đòn gánh. Bạn có thể bê 2 thùng nước bằng tay nhưng bạn sẽ sớm mỏi. Nếu biết dùng đòn gánh, bạn chỉ cần mượn vai, mượn nhịp, mượn sức bật từ thân thể để cân bằng và di chuyển xa hơn. Tiền cũng thế, cơ hội cũng thế, ảnh hưởng cũng thế. Người giàu không làm tất cả. Họ không cố gồng, họ chỉ biết đòn bẩy phù hợp. Và đòn bẩy đầu tiên trong mọi hành trình làm giàu không phải là vốn mà là suy nghĩ. Ở phần tiếp theo, tôi sẽ kể cho bạn nghe một câu chuyện tưởng như đơn giản nhưng đủ để thay đổi toàn bộ cách bạn nhìn về sự mượn và khởi đầu của mọi đòn bẩy. Câu chuyện về cậu bé và hòn đá, và tại sao hầu hết chúng ta đều đang bỏ lỡ cách dễ nhất để đi xa. Phần 2. Những câu chuyện gợi mở từ cổ tích đến đời thực. Hồi nhỏ, có bao giờ bạn từng được nghe kể chuyện về một cậu bé cố sức nhấc một hòn đá lớn khỏi vườn nhà, nhưng mãi không làm được? Cậu dùng hết lực, dùng cả gậy bẩy, thậm chí cả chân, nhưng viên đá vẫn không nhúc nhích. Người cha đi ngang qua, hỏi, con đã dùng hết sức chưa? Cậu bé gật đầu, mồ hôi nhễ nhại, rồi ạ. Người cha mỉm cười và nói, chưa đâu con chưa nhờ cha. Câu chuyện chỉ là một mẩu nhỏ, nhưng nó gói trọn một bài học lớn. Chúng ta thường đánh giá việc nhờ người khác là biểu hiện của sự bất lực, trong khi thật ra đó lại là biểu hiện sâu sắc nhất của sự thông minh. Một trong những điều nghịch lý là người thành công thường không làm gì một mình cả. Họ không ngại mượn vai, không xấu hổ khi nhờ giúp,
và càng không tự cho rằng mình phải hoàn tất mọi việc để xứng đáng có kết quả. Trong thế giới khởi nghiệp, người ta có một khái niệm gọi là MVP, Minimum Viable Product, nghĩa là khi bắt đầu, bạn chỉ cần một sản phẩm đủ dùng, đủ hiểu thị trường, không cần hoàn hảo. Và để tạo ra nó, hầu hết founder đều phải mượn nhân sự, mượn tài nguyên, mượn ý tưởng, mượn danh tiếng người khác để bước đầu lấy lòng tin. Hãy để tôi kể bạn nghe về Quang, một người bạn tôi quen biết. Năm 23 tuổi, Quang thất nghiệp sau đại học. Trong tay không có gì ngoài một ý tưởng làm nền tảng dạy tiếng Anh trực tuyến. Anh không biết lập trình, không có vốn, không có quan hệ ngành công nghệ. Nhưng anh có một thứ, sự can đảm để đi mượn. Anh mượn bạn mình một góc nhà để làm việc, mượn máy tính cũ, mượn tài khoản Canva để thiết kế giao diện demo, mượn chính người bạn gái của mình vốn là sinh viên sư phạm Anh để thử nghiệm sản phẩm. Khi sản phẩm MVP thành hình, Quang tiếp tục mượn uy tín. Anh gửi thư cho một chuyên gia giáo dục lớn, trình bày ý tưởng với lời mời đầy thành khẩn. Cháu chỉ xin bác một lời phê bình trung thực. Người ấy không chỉ phản hồi mà còn giới thiệu Quang với một quỹ hỗ trợ startup trẻ. 3 năm sau, nền tảng của Quang được định giá hơn 2 triệu đô. Tôi hỏi Quang, điều quan trọng nhất mà mày học được sau tất cả là gì? Anh cười, là mình chẳng cần gì cả để bắt đầu ngoài một cái đầu biết cách mượn. Phần 3. Mượn như thế nào? 4 hình thức mượn của người khôn ngoan. Nếu ví việc làm giàu như việc vượt biển lớn, thì người thành công không phải là người bơi giỏi nhất mà là người biết mượn được gió, mượn được buồm, mượn được thủy triều và hải đổ. Dưới đây là 4 hình thức mượn phổ biến và hiệu quả nhất bạn có thể áp dụng vào bất kỳ giai đoạn nào trong sự nghiệp hay cuộc sống. 1. Mượn trí giải mã sự thông thái của người khác. Người khôn không học bằng trải nghiệm của chính mình, họ học từ trải nghiệm của người khác. Thay vì mất 5 năm để phạm sai lầm trong đầu tư, bạn có thể mất 5 tiếng để đọc sách của Warren Buffett. Thay vì lúng túng 2 năm khi khởi nghiệp, bạn có thể dành 2 buổi cà phê để học từ người đi trước. Đi nhanh một mình, đi xa thì phải đi cùng trí tuệ của những kẻ đi trước. Hãy xây cho mình một hệ thống mentor, không nhất thiết phải là người nổi tiếng. Đó có thể là một người hàng xóm biết cách tiết kiệm, một người bạn giỏi quản lý thời gian, một người anh từng thất bại trong kinh doanh và biết cách tránh hố sâu. Khi bạn mượn trí đúng, bạn không chỉ đi nhanh hơn, bạn còn tránh được những cái giá rất đắt của kẻ học muộn. 2. Mượn sức. Đừng làm mọi thứ một mình. Trong thời đại của công nghệ, việc bạn cố làm tất cả là một sự thiếu hiểu biết. Bạn có thể thuê thiết kế trên Fiverr, giao việc cho trợ lý ảo từ Philippines, tự động hóa báo cáo bằng ChatGPT, học bất kỳ kỹ năng nào từ khóa học giá dưới 200k. Càng sớm nhận ra sức mạnh không nằm ở khối lượng việc bạn làm, mà ở kết quả bạn tạo ra, bạn càng biết cách mượn sức đúng chỗ. Một câu nói quen thuộc trong giới đầu tư, người giàu không mua thời gian bằng tiền, họ đổi tiền để mua thời gian. 3. Mượn thế bắt đúng sóng, đúng thời. Bạn giỏi đến đâu không quan trọng bằng việc bạn đúng thời điểm hay không. Một người mở cửa hàng điện thoại năm 2003 sẽ thắng lớn. Nhưng nếu bạn mở năm 2025 khi mọi người đều mua online, bạn đang đi ngược sóng. Mượn thế là đọc được dòng chảy xã hội, là nhìn thấy điều gì sắp xảy ra trước khi nó xảy ra. Câu chuyện thành công của TikTok, Shopee hay VinFast đều là ví dụ của những người mượn thế cực tốt. Họ không tạo ra làn sóng, họ đứng đúng chỗ khi sóng đến. 4. Mượn niềm tin. Sức mạnh của danh tiếng và quân hệ. Niềm tin không mua được nhưng có thể mượn được. Khi bạn gắn tên mình với một người được tôn trọng, bạn đang mượn uy tín. Khi bạn cộng tác với một thương hiệu mạnh, bạn đang mượn danh tiếng. Khi bạn kể một câu chuyện thật chạm đến cảm xúc người nghe, bạn đang mượn lòng tin để đổi lấy sự ủng hộ. Trong kinh doanh, người ta gọi đây là đòn bẩy tín nhiệm. Người có thương hiệu cá nhân mạnh sẽ huy động vốn nhanh hơn, được mời nói chuyện nhiều hơn, được khách hàng tin tưởng nhanh hơn. Đừng đánh giá thấp sức mạnh vô hình này. Trong một thế giới đầy hoài nghi, lòng tin là tiền tệ. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ cùng nhìn lại tại sao nhiều người dù có tài, có đam mê vẫn không thể bứt phá. Nguyên nhân không nằm ở khả năng mà ở tư duy phải tự làm tất cả mới xứng đáng. Và đó là cái bẫy nguy hiểm nhất mà một người mưu cầu thành công có thể rơi vào. Phần 4. Cái bẫy tôi phải tự làm. Tư duy ngụ ý hiểm ngán chặn thành công. Có một câu nói khiến nhiều người nghèo mãi không thể giàu, dù họ có đầy đủ năng lực. Chỉ khi nào tôi tự làm được mọi thứ, tôi mới xứng đáng với thành quả. Nghe có vẻ đạo đức, nhưng nếu phân tích sâu hơn, ta sẽ thấy đó là tư duy nguy hiểm nhất mà người mưu cầu tự do tài chính có thể mắc phải.
Đây là cái bẫy của sự kiêu hãnh được ngụy trang dưới vỏ bọc của tự lập. Tư duy này khiến bạn từ chối hỗ trợ, làm tất cả một mình, tốn hàng tháng trời để học kỹ năng mà người khác có thể giúp bạn trong 3 giờ. Và trong khi bạn loay hoay với chi tiết, người khác đã tiến xa vì họ biết tập trung vào điều duy nhất họ giỏi nhất. Hãy nhìn những người xây nên công ty hàng triệu đô, họ không giỏi mọi thứ. Họ giỏi một thứ và biết mượn người giỏi cho phần còn lại. Tôi từng hỏi một chủ doanh nghiệp nhỏ, tại sao anh không thuê kế toán mà cứ ôm lấy việc này? Anh trả lời, tôi sợ người ta làm sai. Tôi hỏi lại, nhưng nếu anh cứ mãi sợ thì ai sẽ lo chuyện tăng trưởng, mở rộng, tìm đối tác? Anh im lặng. Chính sự sợ hãi bị phản bội, bị phụ thuộc, bị hiểu lầm khiến ta thu mình và tự bóp nghẹt chính doanh nghiệp, chính ước mơ của mình. Người giàu không giỏi tất cả, họ chỉ giỏi buông tay đúng lúc. Đôi khi, buông việc là một hành động đầy trách nhiệm với chính lý tưởng của mình. Vì nếu cứ ôm đồm, bạn sẽ không thể mở rộng. Mà nếu không mở rộng, bạn mãi chỉ là người bận rộn chứ không phải người giàu có. Trong phần tiếp theo, tôi sẽ chia sẻ 5 câu hỏi đơn giản nhưng có thể giúp bạn chuyển đổi hoàn toàn tư duy từ làm tất cả sang dẫn dắt đúng. Và một khi bạn thực sự hiểu vai trò của mình, bạn sẽ bắt đầu chơi cuộc chơi lớn hơn, nhẹ hơn và thông minh hơn. Phần 5 giờ 5 phút câu hỏi để chuyển hóa tư duy từ người làm việc thành người dẫn dắt. Khi bạn nhận ra rằng không thể làm giàu bằng cách làm tất cả, bạn sẽ cần một la bàn mới để định hướng. 5 câu hỏi sau không phải là mẹo làm giàu mà là tấm gương phản chiếu vai trò thật sự của bạn trong cuộc chơi kinh tế. 1. Đâu là việc duy nhất mà chỉ bạn làm tốt nhất? Nếu có một thứ bạn làm mà người khác không thể thay thế, đó chính là vai trò cốt lõi. Tất cả việc khác, bạn nên trao quyền. Steve Jobs không thiết kế vi mạch, Oprah không tự quay phim, nhưng họ làm tốt nhất một thứ, tầm nhìn. Câu hỏi phụ, nếu bạn bị buộc chỉ làm một việc trong công ty thì việc đó là gì? 2. Công việc nào khiến bạn kiệt sức nhất nhưng giá trị tạo ra thấp nhất? Hãy trung thực, có thể đó là việc bạn tự thấy cần thiết nhưng thực chất, nếu ủy quyền được, bạn sẽ có thêm 5 tiếng mỗi tuần để phát triển. Người giàu không làm nhiều, họ làm đúng. 3. Nếu phải nhân gấp 10 lần doanh thu, bạn sẽ làm gì khác đi ngay lập tức? Câu hỏi này ép bạn bước ra khỏi vùng an toàn, vì bạn sẽ không thể tiếp tục tự làm tất cả. Bạn sẽ bắt buộc phải mượn người, mượn công nghệ, mượn vốn, mượn tư duy. 4. AI là người bạn đang từ chối sự giúp đỡ mà không nhận ra. Đôi khi, người có thể hỗ trợ bạn đang rất gần nhưng bạn ngại nhờ, vì bạn muốn giữ hình ảnh tự lực. Hãy nhớ, không ai có thể tự dựng một cây cầu. Thành công là cây cầu được xây từ sự cho đi và nhận lại đúng lúc. 5. Nếu bạn chỉ làm chủ tư duy và tầm nhìn, mọi thứ còn lại do người khác lo, cuộc đời bạn sẽ thế nào? Câu hỏi này gợi mở một thực tại mới. Bạn không cần trở thành người giỏi nhất trong mọi việc, bạn cần trở thành người tạo ra hệ sinh thái để mọi người giỏi phát huy. Người thành công không ôm vai diễn người hùng đơn độc. Họ xây dựng một vũ trụ nơi mọi người cùng phát sáng. Trong phần tiếp theo, phần đặc biệt quan trọng, chúng ta sẽ bàn về thứ vô hình nhưng quyết định toàn bộ hành trình, mượn lực của bạn, nguồn năng lượng bên trong. Không phải kỹ năng, không phải vốn, không phải tài nguyên, mà là năng lượng của bạn có đủ để dẫn dắt, truyền cảm hứng và thu hút tài lộc hay không? Phần 6. Năng lượng, nguồn gốc thật sự của sự giàu có. Có một sự thật không được nói đủ nhiều. Người kiếm được nhiều tiền nhất không phải người giỏi nhất, mà là người có năng lượng cao nhất. Tiền bạc là hệ quả, nhưng năng lượng là nguyên nhân. Năng lượng không phải là sự nhiệt tình nhất thời, mà là trường lực sống động bạn mang theo mỗi ngày, trong ánh mắt, giọng nói, cách bạn hiện diện. Hãy nhớ, người trầm lặng nhưng vững vàng có năng lượng thu hút. Người nói nhiều nhưng tiêu cực làm tiêu tan cả cơ hội. Người hành động nhất quán, sống đúng với giá trị sẽ tạo ra một trường hấp dẫn mạnh đến nỗi cơ hội tự tìm đến. Trong các lớp huấn luyện cao cấp, người ta không hỏi bạn kiếm được bao nhiêu tiền. Họ hỏi năng lượng bạn đang tỏa ra là gì? Làm sao để nâng cấp năng lượng? 1. Giải phóng cảm xúc bị kìm nén. Bạn không thể thu hút sự thịnh vượng nếu trong bạn luôn mang sự oán trách, ghen tị, nghi ngờ chính mình. Hãy học cách giải phóng, viết nhật ký, thiền, thể thao, trò chuyện thật lòng, bất kỳ cách nào giúp bạn thanh lọc tâm trí. 2. Chọn lọc người bạn tiếp xúc. Có những người hút cạn năng lượng bạn, có những người nâng bạn lên chỉ bằng một cái nhìn tin tưởng. Hãy chọn môi trường có người sống thật, hành động có trách nhiệm, nói lời có trọng lượng.
Bạn sẽ không thể bay nếu quanh bạn toàn người không tin rằng bay là có thể. 3. Làm điều bạn tin. Người có năng lượng cao là người không cần lý do để hăng say vì họ đang sống đúng với hệ giá trị của họ. Dù bạn chỉ làm bánh, dạy học, lái xe, viết content, nhưng nếu bạn tin vào việc mình làm, năng lượng bạn truyền ra sẽ chạm đến người khác. 4. Hạn chế rò rỉ năng lượng. Mỗi lần bạn than phiền vô ích, cuốn vào drama, giữ những mối quan hệ độc hại, làm việc không phù hợp, bạn đang rò rỉ năng lượng quý giá. Hãy học cách nói không, cách im lặng khi cần, cách dừng lại thay vì gồng gánh. Khi năng lượng của bạn mạnh, bạn sẽ thấy mình như một thỏi nam châm. Người cùng chí hướng tự tìm đến. Cơ hội xuất hiện đúng lúc. Ý tưởng đến đều đặn. Và cả sự hỗ trợ vô hình từ vũ trụ cũng rõ ràng hơn. Không có năng lượng mọi chiến lược đều thất bại. Có năng lượng bạn có thể xoay chuyển cả hệ thống chỉ bằng sự hiện diện. Trong phần tiếp theo, phần cuối cùng, chúng ta sẽ đúc kết toàn bộ hành trình từ tư duy mượn lực đến hành động cụ thể để bạn không chỉ hiểu mà còn thực sự bắt đầu sống trong trạng thái giàu có một cách toàn diện. Phần 7. Kết luận: bước ra khỏi vòng xoáy, bắt đầu trò chơi mới. Bạn vừa đi qua một hành trình không chỉ là về tiền mà là về con người bạn sẽ trở thành trong hành trình làm ra tiền. Bạn đã hiểu rằng giàu không đến từ cố gắng một mình mà từ biết mượn lực đúng lúc. Thành công không đến từ việc làm nhiều mà từ biết làm đúng với đúng người, đúng thời điểm. Sự khác biệt không nằm ở xuất phát điểm mà nằm ở năng lượng bạn nuôi dưỡng và phát tỏa mỗi ngày. Nếu bạn đang ngồi đây, đọc đến dòng cuối cùng này, tôi tin rằng bạn đã không còn muốn đi làm để sống, bạn muốn sống để tạo ra giá trị. Vậy thì câu hỏi không còn là tôi kiếm được bao nhiêu tiền, mà là tôi đang chơi trò chơi nào và tôi đang chơi nó với tâm thế nào. Người bình thường làm việc để tồn tại, người khôn ngoan xây dựng hệ sinh thái để phát triển, người thức tỉnh biết rằng mình chính là tài sản giá trị nhất. Bắt đầu từ hôm nay, hãy làm một việc đơn giản. Viết lại vai trò của bạn trong trò chơi tiền bạc. Xác định rõ bạn giỏi nhất ở đâu và bạn cần mượn gì. Cắt đi những điều đang tiêu hao năng lượng. Tạo ra không gian cả vật lý lẫn tinh thần để giàu có chỗ mà bước vào. Đừng tìm cách kiểm soát mọi thứ. Hãy học cách thiết kế hệ thống để mọi thứ tốt đẹp tự vận hành. Và hãy luôn nhớ, bạn không cần có thật nhiều tiền để bắt đầu mượn lực. Bạn chỉ cần có một tầm nhìn đủ rõ và một trái tim đủ can đảm. Hãy chia sẻ hành trình này cho người bạn tin là họ cũng đang kẹt trong một vòng xoáy cũ. Vì biết đâu, một hành động nhỏ của bạn chính là cái gật đầu mà vũ trụ đang chờ để bật đèn xanh. Cảm ơn bạn đã đi đến tận cùng bài viết này. Bắt đầu từ giờ hãy sống như thể bạn đã giàu. Vì điều đó, sớm muộn cũng trở thành sự thật. Nếu bạn đã đi đến đây, tôi có một điều muốn nói. Bạn không còn là người bình thường. Người bình thường dừng lại ở những câu nói dễ nghe. Bạn thì khác, bạn tìm đến sự thật không dễ nuốt, nhưng cần thiết. Có thể bạn chưa giàu ngay sau video này, nhưng bạn đã bắt đầu giàu hơn trong tư duy. Và từ đó, thực tại sẽ sớm thay đổi. Kênh Người Khôn Ngoan không phải nơi để tiêu thụ nội dung, mà là nơi để khơi gợi chính bạn. Bạn có thể xem và đi tiếp, hoặc bạn có thể bắt đầu thay đổi bằng việc đăng ký kênh và để lại bình luận về điều gì khiến bạn dừng lại, nghĩ ngợi hoặc muốn áp dụng ngay. Hãy chia sẻ video này nếu bạn nghĩ ai đó xứng đáng được khai mở. Vì ở đây chúng ta không chỉ học để sống tốt hơn, chúng ta học để nhìn sâu hơn, sống tỉnh hơn và dẫn dắt khôn ngoan hơn.